Đấy, mời cả nhà ăn cơm với anh em mình nhá. Đấy, anh em mình hôm nay lại mua về làm tỏi chó đâu. Không kịp nấu cơm nấu nước thì lại cứ nào làm mỗi người cái tỏi chó. Tỏi chó. Như là tỏi bê. Chó là thịt chó nấu rượu mận này. Tỏi chó là ngon chưa cả nhà. Đấy. To, giòn đấy. Ừ. Ủa đấy. Đi thôi. Mút mạnh nhá. Đó này. Đó. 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 Mấy cái tỏi nữa còn mấy cái trong này. À? Toàn tỏi mình sang mình cân tất. Tỏi chó và nước suýt rồi về để ăn với bún. Làm cái món này ăn cho nhanh. Đấy cả nhà. Rất chi là thơm luôn. Mời cả nhà nhá, rượu. Ây da. Đói. Ăn ngon lắm. Ừ, đói à mà nghe ăn nghe ác thế. Mời cả nhà, thịt chó nấu rượu mận. À mình lại chia sẻ thêm nào. Ăn như thế. Ngon như chó này, ăn ăn tỏi chó ngon như chó nhỉ. Thế là anh em nhà mình cứ ăn thế này làm nó nhanh gọn nhẹ. Cơm nước bận rộn không thể vội được. Đấy. Là bún này, nước xít chó này. Đấy. Chuối rơi cả vào đây này. Ừ, có giò dè bỏ ra. Giò sống thì hơi nhiều luôn. Giò sống khiến cả mâm. Các kiểu con nào điệu. Ừ, tỏi chó. Ngon lắm. Toàn chả đây nhá cả nhà nhá. Đấy. Ăn cái này mới là ngon. Sàng có bao nhiêu cái mình bê tất. Con này tầm độ 60 cân. Mà tặng em. To. Giò rẻ cứ vứt cứ gọn vào đây. Giò này là giò thúc. Cứ ném bừa nó vào đây có cách khách quan gì đâu. Thế là xong. Toàn người nhà cả. Khách sáo thì miễn sao có mồi ngon, ăn khỏe, ăn tốt rồi. Phải đẹp đấy ạ. Thế là nấu ổi. Cái tỏi này gọn vào. Béo. Như. Ồ, tỏ. Rồi, đầy nhanh. Tướng bát vào. Tướng hôm nay buồn cười bóc mê. Rồi, ngon. Món ăn cứ ngon hết. Đeo tăng giá thì không chịu đeo. Ừ. Ừ, còn nó quá ăn này. Ngon lắm. Ừ. Ngon không? Móm gặm tỏi chó. Đại ca móm gặm tỏi chó rất ác. Bỏ răng rồi. Đeo mà không quen thế là bỏ ra ngay mà. Vẫn còn vi nó chưa mẻ. Kiểu không quen. Vướng cái là đau cái là bỏ ra. Sáng. Giờ cho bông tỏi tái. Rồi bơi ra tái. Ai bông tái nha. Rồi. Bớt. Rồi. Rồi. Nhìn ơi. Vớt hết đèn. Đừng. Mời cả nhà nhé.
Wow. Hôm nay có vẻ nó nóng. Nóng rồi rồi đấy. Mai là cứ bảo mai là bắt đầu lại mưa đấy mới đẹp. Như cái xìa, một đống xìa rồi đấy. Trang cái nước rượu mận này ngon hơn là có khi là đây cho nhà. Trang có khi là ngon hơn là gì? Nước xịt. Trang nước rượu mận này 4 chén ngon. Đón đến ngày. Đó. 4 chén nước rượu mận này ăn rất ngon cả nhà. Ngon lắm. Bà không ăn chó bao giờ? Dạ, cũng dạ. Nước phần chấm này, bác vào chế cái nước rượu mặn này ngon hơn là nước chan nước xịt. Nước trong sàn. Muốn thịt chó. Rượu mật để cả cây cả nhà. Cấu này cứ thế này ăn này còn sạch hơn, có khi đi rửa tại cây này nó trong vườn thì nó không có bụi bặm cả nhà. Quá nó rửa bẩn ra cái giống mơ nông, cái giống rau mơ nó có lông, rửa thì nhà mình rửa cấu luôn cả cây. Đấy, biển cấu luôn cả cây, lá ổi vận luôn, rất chi là ngon. Đã tặng nhỉ. Ông là xả này ăn thoải mái. Riềng chuối xanh. Ngoài đi. Đây. Lấy ăn đi. Mấy cái tỏi chó này cả nhà, tôi rửa mặt này ăn thoải mái. Mẹo. Ai da, ngon, nhìn ngon, ngon không? Ngon, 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 ngon lắm. Thôi, không có nữa. Gắp cho bạn vào ba. Cho rượu mặn vào nó mới đậm đà. Rau thơm, rau húng các kiểu con đà điểu. Phải còn múc nữa không? cứ một thứ phải múc rồi. Nhìn nhanh. Nói cái gì dân dẻo. Uống từng đấy thôi nhá, chiều này còn đầm, cầm máy đầm đấy. Có nghĩa là phê đấy, rượu của biển thì nhiều lắm. Đổ vào. Còn nâu mới đổ vào. Thôi, ít cậu uống nốt rồi, uống nốt đi. Đổ vào, không uống. Đúng à. Ít thôi. Ừ, ít thôi, giỏi. Ăn đấy. Gặm đấy.
chó ăn nhá. Ừ. Cắn. Cắn răng móm gặm răng móm gọi gặm tỏi chó. Ngon ngon. Người hùng răng ngon móm ngon. Gọi tỏi chó. Trèo cầm máy còn đầm móng đầm nền nhà nhá. Không được say đâu đấy. À. Ừ. Ừ. Thắt này. Rồi, nó đang tỏa bốc ra. Ừ. Bắt lên đây không? Cái gì vậy? Đó. Đó, đó, đó. Chó nhìn đấy. Ta ăn vải bánh mỡ à? Ừ, mỡ. Thích mỡ à? Gần vải không? Để đi chén thôi. Đó, ý thôi. À, ý thôi. Đi cái tin. Ok, với cha được hơi đau rồi. Đó ăn nhá. Ngon. Đi về chỗ ăn này nhá. Này, bây giờ chân. Ngon. Rồi. Móm gặp tỏi chó hơi siêu đấy. Móm gặp tỏi chó cực kỳ đỉnh đấy. Rồi, mình xin kết thúc video này nhá. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi nếp hay nhớ đăng ký ủng hộ để chia sẻ cho các bạn cùng xem nhé. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Chào cả nhà. Chào chào. Chào bà ba. Hẹn cả nhà nếp sau nhá. Cảm ơn cả nhà rất nhiều.